Chào mừng quý vị độc giả và các đồng môn của Tam Quốc Luận Chiến đã quay trở lại với hành trình giải mã những bộ óc vĩ đại nhất thời đại tiền Trung Cổ. Hôm nay, chúng ta tiếp tục lật mở những trang sử vàng về một nhân vật mà tên tuổi đã trở thành biểu tượng của trí tuệ phương Đông. Nếu ở chương trước, chúng ta đã thấy một Gia Cát Khổng Minh trong bối cảnh gia đình ly tán, lánh nạn phương Nam, thì ở chương này, chúng ta sẽ bước vào giai đoạn tĩnh lặng nhất nhưng cũng đáng sợ nhất trong cuộc đời ông, giai đoạn ẩn mình tại Long Trung. Tại sao một người có tài, kinh bang tế thế, lại chấp nhận làm một gã nông phu nơi sơn dã? Ẩn sau khúc hát, Lương Phụ Ngâm, là nỗi lòng gì? Hãy cùng chúng tôi bước vào, Khổng Minh Gia Cát Lượng đại truyện chương 2. Ngày nắng cày bừa, ngày mưa đọc, Lương Phụ Ngâm. Để giải mã được những câu hỏi ấy, trước hết chúng ta không thể không nhắc tới vùng đất đã nuôi dưỡng nên cốt cách của vị tiên sinh này. Người xưa có câu, địa linh nhân kiệt, một vĩ nhân không bao giờ xuất hiện một cách ngẫu nhiên, mà luôn gắn liền với một vùng long mạch tương xứng. Và tại vùng đất Kinh Châu đầy biến động, có một tọa độ mang tên Long Trung nơi không chỉ là chỗ trú chân, mà còn là bàn cờ thế giúp Khổng Minh quan sát toàn cục thiên hạ. Hãy cùng chúng tôi lùi lại thời gian, để chiêm nghiệm về bối cảnh Long Trung long mạch ẩn mình của một bậc đại trí. Kinh Châu thời bấy giờ, dưới sự cai trị của Lưu Biểu, được coi là một ốc đảo, hòa bình giữa biển lửa chiến tranh của Trung Nguyên. Trong khi Tào Tháo đang mải mê bình định phương Bắc, Viên Thiệu và Công Tôn Toản sống mái tại Hà Bắc, thì vùng đất Tương Dương vẫn giữ được sự trù phú và thanh bình. Gia Cát Lượng, sau khi chú là Gia Cát Huyền qua đời, đã chọn Long Trung, một vùng đồi núi uốn lượn như rồng cuộn phía tây bắc thành Tương Dương làm nơi định cư. Tại sao lại là Long Trung? Về mặt địa lý, Long Trung nằm ở vị trí tiến có thể đánh, lui có thể giữ, gần sát trung tâm chính trị Tương Dương nhưng lại đủ tách biệt để quan sát thiên hạ mà không bị cuốn vào vòng xoáy quyền lực của Lưu Biểu. Đây không phải là sự trốn chạy, mà là một sự chuẩn bị có tính toán. Một con rồng muốn bay cao, trước tiên phải biết tiềm long, rồng ẩn dưới vực sâu. Trước khi đi sâu vào phân tích cuộc sống ẩn giật đầy bí ẩn này, các bạn đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Tam Quốc Luận Chiến. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực để chúng tôi tiếp tục thực hiện những series chuyên sâu như thế này. Và bây giờ, không để quý vị phải chờ đợi lâu hơn nữa, chúng ta sẽ cùng đi sâu vào thực tế cuộc sống của Ngọa Long tiên sinh. Người đời vẫn thường lưu truyền hình ảnh một Gia Cát Lượng thanh cao, nhàn nhã nơi thôn dã. Nhưng liệu đằng sau lớp áo vải sờn màu và những đường cày trên cánh đồng Long Trung kia là một ẩn sĩ an phận? Hay là một nhà chính trị đang làm thực nghiệm trên chính mảnh đất của mình? Hãy cùng chúng tôi bóc tách sự thật qua phần diễn biến, cuộc sống, cung canh, thực hư chuyện làm ruộng. Trong Tam Quốc diễn nghĩa, La Quán Trung mô tả Khổng Minh tự mình cày ruộng, vui đạo nghèo hay hát bài Lương Phụ Ngâm. Nhưng hãy lật lại Tam Quốc chí của Trần Thọ để thấy một góc nhìn thực tế hơn. Cung canh không phải là nghèo khổ. Việc Gia Cát Lượng tự mình cày ruộng, cung canh không đồng nghĩa với việc ông là một bần nông. Gia tộc Gia Cát vốn là danh gia vọng tộc ở Lang Nha. Tại Long Trung, ông có điền sản, có gia nhân. Việc cày ruộng ở đây mang tính chất tu thân và rèn luyện ý chí. Ngày nắng cày bừa, đây là cách ông tiếp xúc với thực tế, hiểu về đời sống nhân dân, hiểu về nông nghiệp nền tảng kinh tế của mọi quốc gia thời bấy giờ. Một nhà chiến lược không thể chỉ ngồi trong nhà đọc sách mà có thể hiểu được đạo lý, dân dĩ thực vi thiên, dân lấy cái ăn làm trời. Ngày mưa đọc sách, đây mới là lúc Ngọa Long rèn luyện tư duy. Ông không đọc sách theo kiểu tầm chương trích cú, học vẹt từng chữ để đi thi cử, mà ông đọc để lấy đại ý. Những chi tiết về ngày nắng, ngày mưa ấy nghe qua thì có vẻ như một cuộc sống điền viên nhàn hạ, nhưng quý vị hãy dừng lại một chút. Liệu một bộ óc thiên tài như Khổng Minh có lãng phí 10 năm thanh xuân chỉ để làm một lão nông đơn thuần? Chắc chắn là không. Nếu chúng ta chỉ nhìn bề nổi, chúng ta sẽ bỏ lỡ một vở kịch chiến lược vĩ đại đang được dàn dựng ngay trên cánh đồng. Ngay sau đây, hãy cùng Tam Quốc Luận Chiến đi sâu vào lời bình về đạo, cung canh, nơi chúng ta bóc tách một nhà chiến lược đang làm kinh tế và chính trị học thực nghiệm dưới lốt một nông phu. Để hiểu rõ hơn về 10 năm ẩn giật này, chúng ta cần nhìn xuyên qua lớp vỏ bọc của một nông phu để thấy một nhà chiến lược đang làm kinh tế và chính trị học thực nghiệm. 1. Cung canh, phân tích dưới góc độ kinh tế và giai tầng. Trong xã hội phong kiến, đặc biệt là thời Đông Hán, tầng lớp sĩ đứng đầu tứ dân, nhưng Gia Cát Lượng lại chọn làm việc của tầng lớp nông. Đây không phải là sự hạ mình, mà là một sự lựa chọn chính trị. Về gia thế, gia tộc Gia Cát ở Lang Nha vốn có truyền thống làm quan,
ông nội Gia Cát Phong từng làm tư lệ hiệu úy. Việc ông có điền sản và gia nhân tại Long Trung chứng tỏ ông thuộc tầng lớp địa chủ trí thức. Việc tự tay cày bừa là để thấu hiểu nông chính. Trong Long Trung đối sau này, ông có thể tính toán chính xác lương thảo, huy động sức dân đều bắt nguồn từ những đường cày thực tế này. Triết lý, dân dĩ thực vi thiên, một bậc quân sư chỉ giỏi bày mưu tính kế trên sa bàn mà không biết một mẫu ruộng cần bao nhiêu nước, một hộc thóc nuôi được bao nhiêu quân thì chỉ là tri thức trên giấy. Khổng Minh muốn xây dựng một quốc gia, và ông bắt đầu bằng việc hiểu hơi thở của đất đai. 2. Đọc sách lấy đại ý, tư duy của người làm chủ vận mệnh. Sách Ngụy Lược có ghi chép rất rõ về sự khác biệt trong cách học của Gia Cát Lượng so với những người bạn như Từ Thứ, Thạch Quảng Nguyên, ba người kia chuyên chú vào việc thuộc lòng. Ghi nhớ từng câu chữ, còn Lượng thì chỉ xem xét đại ý. Tại sao lại là đại ý? Kẻ tầm thường đọc sách để đi thi, để làm quan, nên phải thuộc lòng từng điển tích để đối đáp. Nhưng bậc đại trí đọc sách để tìm quy luật vận hành của thiên hạ. Khổng Minh không muốn trở thành một cuốn từ điển sống, ông muốn trở thành người điều khiển các quy luật đó. Sự khác biệt giữa trí thức và trí tuệ, đọc lấy đại ý giúp ông có cái nhìn tổng quát, macro, không bị sa lầy vào những tiểu tiết vụn vặt. Điều này giải thích tại sao sau này, ông có thể bao quát từ chiến lược ngoại giao liên minh tôn lưu đến việc cải tiến kỹ thuật quân sự. Ông nắm cái gốc của vấn đề chứ không chỉ hái cái ngọn của kiến thức. 3. Nếu Khổng Minh không chọn ẩn giật, hãy thử đặt giả thuyết, nếu Gia Cát Lượng ra làm quan cho Lưu Biểu ngay từ đầu, chắc chắn ông sẽ bị cuốn vào vòng xoáy tranh giành quyền lực giữa phe phái của Thái Mạo và các con của Lưu Biểu. Tài năng của ông sẽ bị lãng phí trong những cuộc đấu đá nội bộ hẹp hòi. Việc chọn ngày nắng cày bừa, ngày mưa đọc sách chính là cách ông định giá bản thân. Ông tạo ra một khoảng cách đủ xa để thiên hạ thèm khát. Một sự bí ẩn đủ lớn để minh chủ phải tam cố thảo lư. Trong binh pháp, đây gọi là dĩ giật đãi lao, lấy nhàn đợi mệt, ông đứng yên một chỗ để cả thiên hạ phải xoay quanh mình. Khổng Minh không chỉ cày ruộng trên đất Long Trung, ông đang cày trên chính tư duy của mình, gieo những hạt giống chiến lược đầu tiên cho một đế chế Thục Hán sau này. Đây chính là bản lĩnh của một người biết chờ đợi thời cơ, biết tích lũy năng lượng trước khi bùng nổ, gieo mầm chiến lược trên luống cày, nhưng nuôi dưỡng khát vọng lại nằm ở lời ca. Người đời nhìn vào Long Trung chỉ thấy một nông phu cần mẫn, nhưng nếu lắng tai nghe kỹ, họ sẽ thấy tiếng gầm nhẹ của một con rồng đang nấp đợi mây mưa qua một bản nhạc đầy bi tráng. Tại sao giữa muôn vàn khúc nhạc thanh cao, Gia Cát Lượng lại chọn một bài hát về mưu kế và cái chết oan khuất từ thời Xuân Thu? Câu trả lời sẽ nằm trong khúc hát Lương Phụ Ngâm, tiếng lòng của kẻ cô độc. Mỗi khi rảnh rỗi, Khổng Minh thường ngâm bài Lương Phụ Ngâm. Đây là một bài hát dân gian vùng Sơn Đông, kể về cái chết oan khuất của ba dũng sĩ, Tam Hổ, dưới mưu kế của tể tướng Án Tử thời Xuân Thu. Nếu việc cày ruộng là để thấu hiểu đất đai, thì việc ngâm bài Lương Phụ Ngâm chính là cách Gia Cát Lượng đối diện với nhân tính và sự khắc nghiệt của chính trị. Để hiểu tại sao một bậc đại trí lại chọn khúc hát đầy bi phẫn này, chúng ta cần đi sâu vào điển tích Nhị Đào sát tam sĩ, hai quả đào giết ba dũng sĩ mà bài hát đề cập. 1. Bi kịch của sức mạnh thiếu trí tuệ. Bài hát kể về ba dũng sĩ nước Tề là Công Tôn Tiệp, Điền Khai Quang và Cổ Dã Tử. Họ có sức mạnh dày non lấp biển, công cao lẫy lừng nhưng lại kiêu ngạo, coi thường phép tắc. Tể tướng Án Tử chỉ dùng hai quả đào để họ tự tị hiềm, tranh giành rồi tự sát. Khổng Minh ngâm bài này không phải để ca ngợi mưu kế của Án Tử, mà là để cảm thán cho thân phận người tài. Trong dòng chảy của lịch sử, kẻ có dũng mà không có mưu, có tài mà không có thế lực bảo trợ thì sớm muộn cũng trở thành quân cờ trong tay kẻ khác. Việc Khổng Minh thường xuyên ngâm khúc hát này cho thấy ông đang tự dằn mình. Ông không muốn trở thành một dũng sĩ, hữu dũng vô mưu, càng không muốn bản thân rơi vào bi kịch thỏ chết chó săn bị nấu. Ông chọn ở lại Long Trung chính là để rèn luyện một tư duy chính trị thượng tầng, nơi trí tuệ phải đi trước sức mạnh. 2. Nỗi cô độc của kẻ tỉnh trong đám người say. Trong Tam Quốc Chí có chi tiết quan trọng, mỗi khi Khổng Minh ngâm bài này, những người bạn của ông thường không mấy bận tâm, hoặc chỉ coi đó là một thói quen lập dị. Góc nhìn đa chiều, đây chính là sự cô độc của thiên tài. Trong khi bạn bè ông đang mơ về những chức vụ thứ sử, quận thú, tức là làm việc trong hệ thống có sẵn, thì Khổng Minh lại hát về sự sụp đổ của các giá trị và sự nguy hiểm của quyền lực. Tại sao lại là bài hát vùng Sơn Đông? Đừng quên, quê gốc của Gia Cát Lượng ở Lang Nha, Sơn Đông.
Ngâm khúc hát quê hương giữa vùng đất Kinh Châu xa lạ là cách ông giữ gìn căn tính, không để bản thân bị hòa tan vào sự hưởng lạc và bình yên giả tạo của vùng đất này dưới thời Lưu Biểu. Khúc hát ấy là sợi dây kết nối ông với nguồn cội, cũng là lời nhắc nhở về một thiên hạ đang đại loạn ngoài kia. 3. Tại sao không phải là một khúc nhạc thần tiên? Nhiều ẩn sĩ chọn ngâm thơ Vịnh Nguyệt, vui thú điền viên để thể hiện sự thanh cao. Nhưng Khổng Minh lại chọn một bài hát về mưu kế và cái chết. Nhận định chuyên sâu, điều này chứng tỏ tư tưởng của Gia Cát Lượng chưa bao giờ rời xa thực tại chính trị. Tâm ông đặt ở chốn Lâm Tuyền nhưng mắt ông luôn nhìn về phía triều đình và chiến trường. Khúc hát, Lương Phụ ngâm, chính là bản cáo trạng đối với một thời đại nhiễu nhương, nơi nhân tài bị rẻ rúng và những âm mưu đen tối đang bủa vây. Mối liên kết với Lưu Bị, sau này, khi gặp Lưu Bị, chính cái chất, đời, cái sự thấu hiểu bi kịch nhân sinh qua khúc hát này đã giúp Khổng Minh dễ dàng bắt nhịp với một vị minh chủ vốn đi lên từ Hàn Vi. Quý vị thân mến, tiếng hát của Khổng Minh giữa núi rừng Long Trung không phải là tiếng hát của một kẻ yếm thế. Đó là tiếng gầm nhẹ của một con rồng đang quan sát con mồi, là sự chiêm nghiệm thấu đáo về quy luật sinh tồn của người tài trong thời loạn. Ông không chỉ hát cho quá khứ, ông đang hát để chuẩn bị cho một cuộc chơi mà ở đó, ông sẽ không bao giờ để mình trở thành nạn nhân của hai quả đào như ba vị dũng sĩ nước Tề năm xưa. Tại sao Khổng Minh lại chọn bài hát này? Hầu hết các học giả như Mao Tôn Cương đều nhận định bài hát thể hiện sự căm ghét đối với những mưu hèn kế bẩn, đồng thời bộc lộ nỗi xót xa trước cảnh nhân tài bị vùi dập. Khổng Minh đang tự ví mình với những bậc hiền tài nhưng chưa gặp được minh chủ. Ông hát để gửi gắm chí hướng, để giữ cho tâm mình không bị mai một bởi cuộc sống bình lặng nơi thôn dã. Nhưng quý vị thân mến, nếu chúng ta chỉ nhìn Gia Cát Lượng như một ẩn sĩ đa sầu đa cảm qua khúc hát ấy, thì có lẽ chúng ta đã quá xem thường Ngọa Long. Đằng sau những giai điệu u buồn của Lương Phụ ngâm và vẻ ngoài thong dong nơi ruộng vườn là một hệ thống vận hành cực kỳ tinh vi. Khổng Minh không chỉ ngồi chờ vận mệnh, ông đang chủ động giang ra một thiên la địa võng để thu thập cả thiên hạ vào trong tầm mắt. Vậy thực hư cái gọi là ẩn giật này là gì? Chúng ta hãy cùng bóc tách chiến thuật, Tiềm Long và mạng lưới tình báo đỉnh cao ngay sau đây. Phân tích chiến thuật, Tiềm Long và mạng lưới tình báo đỉnh cao. Đừng lầm tưởng Gia Cát Lượng ở Long Trung là bị cô lập. Thực tế, ông đã xây dựng một mạng lưới trí thức cực kỳ lợi hại. Đây chính là bước đệm cho chiến lược Long Trung đối sau này. 1. Mối quan hệ với các danh sĩ. Ông kết bạn với Từ Thứ, Mạnh Công Uy, Thạch Quảng Nguyên, Thôi Châu Bình. 2. Trong những cuộc đàm đạo, trong khi các bạn ông mải mê nghiên cứu chi tiết kinh sử, Khổng Minh chỉ cười và nói, các anh sau này có thể làm đến chức thứ sử. Quận Thú. 3. Khi họ hỏi lại ông chỉ cười mà không đáp. 4. Sự công nhận từ bậc tiền bối, ông được Tư Mã Huy, Thủy Kính tiên sinh, gọi là Ngọa Long, được Bàng Đức Công, người đứng đầu giới danh sĩ Kinh Châu, vô cùng nể trọng. 5. Hôn nhân chính trị, việc ông cưới Hoàng Nguyệt Anh con gái của danh sĩ Hoàng Thừa Ngạn không đơn giản chỉ vì tài năng của bà. 6. Hoàng gia có mối quan hệ thông gia mật thiết với Thái Mạo và Lưu Biểu. 7. Qua cuộc hôn nhân này, Gia Cát Lượng nắm trọn thông tin về nội tình chính trị của tập đoàn Lưu Biểu mà không cần ra mặt. Nhận định chuyên sâu, đây là chiến thuật, marketing bản thân, cực kỳ cao tay. Khổng Minh không đi tìm minh chủ, ông khiến minh chủ phải đi tìm mình bằng cách tạo ra một hào quang, bí ẩn thông qua những lời truyền tụng của giới trí thức đương thời. Chiến lược marketing bản thân của Khổng Minh thành công đến mức, nó không chỉ khiến Lưu Bị, Tam Cố Thảo Lư, mà còn khiến hàng nghìn năm sau, hậu thế vẫn còn sùng bái ông như một vị thánh nhân bất tử. Thế nhưng, giữa ánh hào quang chói lọi của văn học và những dòng chữ khô khốc của chính sử, đâu mới là khuôn mặt thật của Ngọa Long tiên sinh? Liệu chúng ta có đang bị văn chương hóa một con người bằng xương bằng thịt? Ngay bây giờ, hãy cùng Tam Quốc luận chiến lật lại những trang sử cũ để bóc tách lớp màn xương giữa diễn nghĩa và lịch sử. Chúng ta thường thấy một Khổng Minh, thần thánh hóa, trong văn chương, nhưng hãy thử bóc tách lớp màn xương đó. Về khả năng so sánh với Quản Trọng, Nhạc Nghị, trong diễn nghĩa, khi Khổng Minh tự ví mình với Quản Trọng, nhà chính trị lỗi lạc, và Nhạc Nghị, nhà quân sự tài ba, mọi người đều cười nhạo. Tuy nhiên, sử liệu ghi lại rằng Thôi Châu Bình và Từ Thứ đều tin rằng ông thực sự có tài năng đó. Điều này cho thấy sự tự tin của Khổng Minh không phải là kiêu ngạo hão huyền, mà là sự thấu hiểu năng lực bản thân một cách tuyệt đối. Sự thật về việc ẩn giật, có ý kiến cho rằng Gia Cát Lượng ẩn giật vì ông chê Lưu Biểu không có chí lớn. Điều này hoàn toàn có cơ sở. Nếu ông đầu quân cho Lưu Biểu, ông chỉ là một mưu sĩ bình thường.
Nhưng nếu ông chờ đợi một người cùng đường nhưng có chí lớn như Lưu Bị, ông sẽ trở thành độc tôn. Bạn nghĩ sao về việc một thanh niên 20 tuổi lại dám tự ví mình với những bậc vĩ nhân của lịch sử? Liệu đó là sự tự tin hay ngông cuồng? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận để chúng ta cùng tranh luận nhé. Ý nghĩa của giai đoạn ngày nắng cày bừa, ngày mưa đọc sách. Giai đoạn này trong cuộc đời Gia Cát Lượng dạy chúng ta bài học về sự tích lũy thầm lặng. Trong thời đại ngày nay, chúng ta thường vội vã muốn gặt hái thành công ngay lập tức. Nhưng nhìn vào Khổng Minh, ông đã dành hơn 10 năm tại Long Trung chỉ để quan sát, học hỏi và chờ đợi. Tích lũy tri thức, ông không chỉ đọc sách thánh hiền mà còn nghiên cứu thiên văn, địa lý, binh pháp và cả kỹ thuật, sau này là nỏ liên châu, châu gỗ ngựa máy. Rèn luyện tâm tính, cày ruộng giúp ông có sự kiên nhẫn. Sự kiên nhẫn đó sau này giúp ông bình tĩnh trước quân đông vạn người, hay khi phải đối mặt với một Tư Mã Ý đầy xảo quyệt. Xây dựng tầm nhìn, Long Trung đối, không phải là ý tưởng nhất thời phát ra khi gặp Lưu Bị. Đó là kết tinh của hàng ngàn ngày quan sát bản đồ, phân tích điểm mạnh yếu của Tào Tháo, Tôn Quyền, Viên Thiệu. Kết, và học lịch sử và triết lý nhân sinh. Kết thúc chương 2 của đại truyện, chúng ta thấy một Gia Cát Lượng đang ở đỉnh cao của sự chuẩn bị. Ông không còn là một chàng trai tị nạn nữa, mà đã trở thành một ngọa long, thực thụ, chỉ đợi một cơn gió lớn để bay vút lên trời xanh. Bài học rút ra: 1. Biết mình là ai, Khổng Minh biết tài năng của mình ở đâu và vị trí nào mới xứng đáng với mình. 2. Chọn đúng thời điểm, không ra sớm để bị vùi dập, không ra muộn để mất cơ hội. 3. Tầm quan trọng của mạng lưới xã hội, tài năng dù lớn đến đâu cũng cần có những người nói tốt cho mình, như Thủy Kính, Từ Thứ. Cục diện thiên hạ lúc này đang chuyển dịch dữ dội. Tào Tháo đã thống nhất phương Bắc, ánh mắt đang gầm gầm nhìn xuống phương Nam. Lưu Bị thì vẫn đang phiêu dạt, nương nhờ Lưu Biểu trong sự uất hận, thịt đùi nảy mỡ. Định mệnh đang kéo hai con người này lại gần nhau. Ở chương sau, chúng ta sẽ chứng kiến một trong những sự kiện kinh điển nhất của lịch sử, Tam Cố Thảo Lư, 3 lần tới nhà tranh. Liệu một kẻ bán giày dệt chiếu như Lưu Bị làm thế nào để thuyết phục được con rồng nằm này xuống núi? Đừng quên nhấn like, share video này nếu bạn thấy hữu ích và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ các chương cực kỳ hấp dẫn. Cảm ơn quý vị đã theo dõi Tam Quốc luận chiến. Xin chào và hẹn gặp lại trong những cuộc luận chiến tiếp theo.